Kéo dài không khí lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2024, show diễn Symphony of River, bản giao hưởng bên sông sẽ tiếp nối những cảm xúc hân hoan, phấn khích và vui sướng ngập tràn tại Đà Nẵng Downtown. Với sức chứa hơn 2.000 chỗ ngồi bên sông Hàn tại tâm điểm giải trí mới của Đà Nẵng, Symphony of River đem đến một sân khấu trên mặt nước vô cùng hoành tráng và ấn tượng. Quy tụ gần 150 diễn viên nghệ sĩ quốc tế trình diễn nhiều loại hình nghệ thuật như ballet, múa đương đại, xiếc ảo thuật, hip hop cùng vũ hội Malambo sẽ đưa khán giả bước vào những câu chuyện đầy thi vị và đậm chất cổ tích về dòng sông Hàn thông qua những giai điệu giao hưởng đầy bất hủ. Điểm nhấn đặc biệt làm nên ấn tượng và cá tính của show là những bước sóng điêu luyện trên không và trên mặt nước của hơn 20 vận động viên jet ski và flyboard đạt danh hiệu thế giới, để từ đó vỡ òa cảm xúc trong khoảnh khắc từng đợt pháo nối nhau dệt hoa trên nền trời đêm, đưa du khách chìm đắm vào không gian nghệ thuật vô cùng đặc sắc và quyến rũ. Ánh sáng hoành tráng, âm nhạc nghệ thuật, trình diễn đẳng cấp, pháo hoa rực rỡ, tất cả tạo nên một show diễn nghệ thuật đa trải nghiệm kết hợp trình diễn pháo hoa hàng đêm mang tên Symphony of River, bản giao hưởng bên sông. Giờ đây, không khí pháo hoa DIFF 2024 sẽ không chỉ dừng lại vào đêm chung kết mà còn kéo dài đến hết mùa hè này. Tận hưởng cảm xúc thăng hoa tại Đà Nẵng Downtown ngay thôi!